Chào các bạn, rất vui ngày hôm nay chúng ta lại gặp nhau ở đây. Thì mình muốn cảm ơn các bạn rất là nhiều. Mặc dù kênh của mình nó rất là non trẻ, nhưng lại được các bạn ủng hộ rất là tích cực. Thì đó là một cái động lực giúp mình tiếp tục giới thiệu đến các bạn những cái clip hấp dẫn hơn và thú vị hơn. Thì như mọi lần, ngày hôm nay chúng ta cùng vào bếp để làm một chiếc bánh mì sandwich. Thì hãy cùng xem coi là cái cách làm sao mà nó đơn giản nhưng lại hiệu quả nhé. Đầu tiên là mình lấy ít sữa với nước, mình trộn, mình cho vào trong con men á, pha cho nó tan ra. Sau khi men đã tan hết, mình trộn trong cái phần bột. Một phần bột này á, mình sử dụng để kích hoạt cho cái men nó dậy. Khi mà men nó dậy vậy nó sinh sôi, nó mặn hơn, thì lúc đó mà cái bánh của mình nó sẽ nở tốt hơn nha. Sau khi trộn đều ha, mình sẽ để ở bên cạnh khoảng 1 tiếng đồng hồ để cho con men nó dậy và nó nở ra. Lúc đó mình sẽ thực hiện thao tác nhồi bột. Rồi đậy lại, làm để bên cạnh ngay chỗ ấm này các bạn. Bên cạnh đó mình cũng sẽ trộn bột với những cái nguyên liệu còn lại ha. Ở đây sử dụng đường, dầu ăn, sữa trộn với nước. Cái này là giấm mình pha với lại muối rồi ha. Và cuối cùng là lòng trắng trứng. Ok. Đó, mình trộn lên cho nó đều thôi. Rồi sau khi bột mình đã trộn đều các nguyên liệu lại với nhau ha, thì mình sẽ đem đi ủ. Thì ở đây cũng vậy, mình sẽ đậy khăn ướt lên và để ủ trong khoảng 1 tiếng đồng hồ, song song với lại thời gian mà mình ủ men. Thì mình nhắc lại lần nữa, đó là ở đây á, mình chỉ hướng dẫn cho cái phương pháp làm bánh bằng tay. Nhưng mà nếu như nhà các bạn mà có máy nhồi bột á, thì cứ cho vào trong máy, cho nguyên liệu vô và cũng kích hoạt men như vậy. Sau đó thì cho nguyên liệu vào trong máy rồi cho men đã dậy vào cho nó đánh đều lên. Vậy ủ là được ha. Còn ở đây đó là mình làm bằng tay. Nên mình sẽ sử dụng mấy phương pháp là trộn bột tất cả các thành phần lại với nhau, rồi sau đó để ủ trước khi mà mình cho men vô. Sau 1 tiếng ủ thì men của mình nó nở to lên như thế này ha. Và cục bột nãy mình trộn vô nó vẫn ở trạng thái bình thường, nó hơi mềm hơn tí xíu thôi, chứ nó không có sự thay đổi gì nhiều hết. Bởi vì bên trong nó vẫn chưa có men. Bây giờ mình sẽ cho con men vô. Nếu mà thấy con men mình đã rất là nhiều rồi. Khi mình đổ hết men vô vào trong bột ha, giờ mình sẽ thực hiện cái thao tác nhồi, trộn cho nó đều lên. Cứ vén bột từ ngoài vào trong thôi ha. Để nó trộn cái phần men mình ủ cho nó đều vào phần bột hôm nãy mình đã trộn. Rồi, sau khi trộn tương đối thế này ha, mình sẽ cho cái phần bơ vô. Ok. Và mình nhồi tiếp. Rồi, sau khi mình đã trộn cho nó đều rồi ha, mình cho ra bàn nhồi sơ đi chút xíu trước khi mà mình bắt đầu lấy ra ủ ha.
Thì thường cái này nó sẽ không có dính tay quá nha các bạn. Nếu như tùy theo loại bột mà mình xài á, ở đây mình xài, nếu mà nó có hơi nhão quá thì mình cứ thấm bột vào tay để mà mình nhồi. Rồi, đơn giản vậy thôi. Giờ mình sẽ cho vào cái tô và đem ủ tiếp. Thì ở đây á, mình sẽ ủ trong khoảng 1 tiếng nữa. Mình sẽ lấy ra. Giờ đến công đoạn mình sẽ lấy bột ra ha. Lấy bột ra và mình chia phần. Lúc này bột mình rất là thơm. Mùi men nó được ủ á, kỹ, cho nên là nó có, mình thấy được là như mùi bia nè, mùi của những cái loại trái cây rất là thơm. Ok, này bột của mình là mềm. Rồi bây giờ mình sẽ chia bột thành những cái viên tròn, hoặc là để dài như vậy cũng được ha. Thì tùy theo mình tạo hình. Sau đó mình sẽ để cho bột nghỉ trước khi mà mình thực hiện thao tác tiếp theo, khi rồi mới cho vào trong khuôn mình ủ để nướng. Thì với cái khuôn này của mình á, thì với cái cách tính ha, nếu như mà mình không có đậy cái nắp lên trên á, thì mình sẽ tính là dài nè, nhân rộng nè, nhân cho cao, xong rồi chia cho từ 4 hoặc là 4.5 tùy theo cái mức độ mà mình muốn bắn phồng xốp như thế nào. Rồi sau đó mình sẽ ủ đến ở 2/3 mình sẽ đem đi nướng. Thì ở đây á, với cái khuôn của mình như thế này thì mình sẽ lấy một cục bột là khoảng 300g. Mình sẽ lấy một cục bột khoảng 300g ha. Thì nếu mà mình muốn thì mình cứ vo tròn để cho bột nó nghỉ cũng được, nhưng mà ở đây mình tí nữa mình để hình dáng như thế này mình cán ra cho nó dễ, cho nên mình không cần vo tròn nữa ha. Thì ở đây cục bột dư vậy mình sẽ cho vào cái khuôn nhỏ hơn, túm tất cả những cái bánh vụn đó, những cái viên vụn vụn đó mình sẽ túm nó lại vào bên trong. Rồi ở đây mình sẽ cho bột nghỉ khoảng chừng 10 cho tới 15 phút, sau đó mình sẽ thực hiện thao tác tiếp theo. Bây giờ sau 10 phút nghỉ mình sẽ thực hiện thao tác cán bánh với lại cuộn bánh. Sau đó mình đem đi ủ ha. Để hạn chế bị dính á, mình cho ít dầu ăn xuống mặt bàn, với lại lên trên mặt bánh để khi mình cán dễ dàng hơn hay không. Ngoài ra các bạn có thể sử dụng bột để chống nó dính cũng được. Cán nó mỏng ra. Thường thì đoạn cuối mình cho nó to hơn đoạn đầu để khi mà mình cuộn vô nó sẽ đẹp ha. Mục đích cán như vậy là để mình đẩy hết những cái bong bóng ra. Nếu như bên trong nó có những cái bong bóng to là cho nó đẩy ra ngoài hết, thì như vậy cái bánh của mình nó sẽ mịn hơn. Rồi, sau đó mình cuộn lại ha. Giống như mình cuộn làm bánh mì Việt Nam vậy á, nó cũng na ná vậy thôi. Rồi, bây giờ mình sẽ đo với cái cỡ của khuôn mình như vậy, mình cho vô ha.
Thì trong cái khuôn này mình đã tráng một ít bơ ở xung quanh để khi mà bột nó nở lên á, và trong cái quá trình nướng và bột nó nở thêm á, thì nó sẽ không có bị dính, nó không có kéo bột, lúc đó bột nó sẽ bung tốt hơn, bên trong nó sẽ xốp hơn ha. Thì bây giờ sẽ đem đi ủ đến khi nào mà nó cao lên 2/3 khuôn thì lúc đó mình sẽ đem đi mình nướng được rồi các bạn. Khi bánh đã nở được 2/3 khuôn như thế này thì ở đây là bánh mì sandwich large, cho nên mình sử dụng cái dầu ăn ha, quét sơ lên trên mặt bánh cái. Sau đó mình sẽ đậy một cái như cái khuôn này của mình không có cái nắp để đậy, nên mình sẽ đậy một cái vật nặng lên trên để tí nữa mình có được cái bánh cái bề mặt của nó bằng ha. Thì ở đây mình đã bật lò được như lò của mình á, mình bật là 190 độ C. Đó. Quét lên đây. Đó, đem vô nướng ha. Rồi, sau 50 phút đồng hồ 50 phút đồng hồ nướng ha, thì cái bánh của mình nó ra như thế này. Đó, hôm nãy mình lót một cái mâm inox lên trên, sau đó mình nướng cho nên cái bề mặt của nó mới được bằng như vậy ha. Đó. Với kích thước của cái khuôn, và từ đó mình tính ra cái cách chiều dài nhân chiều rộng nhân chiều cao chia cho 4.5 thì nó ra trọng lượng của cục bột. Thì sau đó là mình cân cục bột với trọng lượng đó, tạo hình ủ, cán ủ, và bây giờ nó cho ra cái bánh như thế này, rất là mềm. Rồi, giờ mình để này chuẩn bị ăn sáng ha. Rồi, chào các bạn. Quên, bây giờ mình sẽ để cái này ở trong khuôn khoảng chừng 10 phút. Thì sau 10 phút mình mới bắt đầu lấy ra khỏi khuôn và mình để trên một cái vỉ để cho nó thông thoáng không khí, cho bánh nó nguội dần, nó không có bị ẩm ở bên dưới các bạn. Nếu mà để trong khuôn này lâu quá thì hơi nước ở bên dưới á, nó sẽ tụ lại và nó làm cho ướt và mềm cái lớp bánh ở bên ngoài nằm ở phía trong này ha. Ok, và chúc các bạn thành công giống như mình. Rồi hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo. Chào tạm biệt.